Cố Thạch Xuyên ơi, mời em lên sân khấu. Người tình trên chiến trận á? Có, Cố Thạch Xuyên luôn á. Nãy đi đâu á? Thank you.
thù là phản bội quê hương. Hình như tôi chưa biết tên ông Cổ Thạch Xuyên còn cô nương Á Khắc Thiên Kiều. Cổ Thạch Xuyên không biết khi ông rời khỏi nơi đây trong lòng ông có còn chút gì dương dân. Còn riêng tôi Thiên Kiều. Dạ em gái xin chào anh hai phó võ. Và nàng đã hai lần cố mạng dân, ta đã hai lần vay nợ của nàng, tại sao nàng không để cho ta được chết? Cổ Thạch Xuyên ông vô tình lắm. Thiên Kiều ơi, ta đã có quyền dâng đời cho quê hương chủng tộc, làm sao lệ buồn rơi làm mỗi mong mang.
tình xưa như nước trôi qua cầu. Tình đã mây xa như vườn mây cuối trời. Một đời sắc xe buồn. Dính biên dòng máu này xin trả lại cho anh. Cô Thạch Xuyên ơi, nợ quán đốt dây sinh trọn đời, cắt giờ dù nắng giá yêu thương hay lạnh lùng xa lạ.